be having a new model by May that will have this capability. Other capability that I would like to highlight is the third-party compatibility with headsets. We have compatibility with GN.com, Jabra, and Plantronics being the most popular headsets available in the market. Other features, software features that we would like to highlight is that aside from supporting SIP stack, we also support the SPCP protocol to be able to integrate with our small business call controls under Cisco. So we have the SBCS UC500 and UC300. So this is actually part of investment protection that we would like to highlight in terms of, let's say, a particular customer can actually use, currently use a Cisco system, voice system, a UC, unified communication, and then you can actually migrate to an asterisk-based system by using the same phone. So this small business unified communication solution platform under Cisco, this particular phones can interoperate either with asterisk or with Cisco small business unified communication. So this is different from the enterprise class Cisco call manager. This is more mostly a lower end unified communication platform. So with this dual codec capability, you will now be able to interoperate with both systems. So you can migrate from UC500 system to an asterisk, or even asterisk to a different call control system under the Cisco small business. Another thing I'd like to highlight is the audio codec capability. Aside from the standard SIP codecs that we support under the SPA range of IP phones, we also support the G.722, which is the HD voice. So compared to other vendor under Cisco small business IP phones, we support the HD voice on all our IP phone models. Another feature that we would like to highlight is provisioning. So for most of you who are deploying a lot of IP phones at your sites, one of the key requirements is to be able to do mass provisioning. So with mass provisioning, you will be able to configure hundreds or even thousands of IP phones easily by just setting up a provisioning server. So we do support XML provisioning, so you will be able to put XML configuration file on an HTTP server, HTTPS, or even TFTP, so the IP phone can actually download the configuration. So it's part of our feature to set up the IP phone much easier instead of doing manual configuration. Other business applications that we support LDAP for directory services. We also support Cisco XML-based for corporate directory, and of course different XML APIs. For those of you who are developing certain applications using APIs, we support Cisco XML APIs for system integration. Other features that we would like to share with you: for security, we support SIP over TLS and also secure RDP. So this is part of the security features that we have built in. I just want to highlight this particular flyer that actually I made up. This is we have this particular flyer that you can get from our booth. This is actually highlighting all the different IP phone models that we have, so you can easily look into what particular model that you are interested in based on the table that we provided in terms of feature set, comparing different models of Cisco small business IP phones. Okay, lastly, just want to highlight to you a particular solution that we also have is the Cisco SPA8800. So for those of you who needs for FXO, for PSD and gateway capability,
we do have the SPA8800 that actually integrates with Asterisk very well. So instead of having the 4 FXO on the server side, you can actually have an appliance-based gateway that can integrate with Asterisk, so you can have up to 4 FXO for PSTN gateway. So aside from 4 PSTN gateway, it supports 4 FXS ports, so you can connect up to 4 analog phones or fax machine. So this can easily fit into an Asterisk solution for additional, can be your primary PSTN gateway, or it can be an additional PSTN gateway that you require, so you don't need to purchase additional FXO ports for the server. Okay. Okay, just want to share with you some resources that we have online. So we have this Cisco support community where it highlights all the different support documents that we have available. So with this community, we actually have all the documentation on how we interoperate with Asterisk. This will help you on how you can integrate your Cisco small business IP phones with Asterisk. This is something like a guide that will help you to make sure that you can configure the IP phones properly to integrate with Asterisk. So this includes also support documents for the SPA8800, the PSTN gateway. So if you're really interested, this is actually, we have printed the link on at the back of the brochure as well. So you can actually visit our support community for more information. So this actually proves that we can really interoperate with Asterisk with all the guides available. Okay, other resources, you can easily go online. Of course, we have cisco.com for all the information. And this is my contact. For those of you who are interested to reach out to Cisco, you can actually reach out to me or even our colleagues. We have an office here in Vietnam. We have Cisco Vietnam with all our sales folks that you can easily contact. And also, we do have our distribution partners. We have FPT and Ingram Micro for distribution. So for this range of IP phones, we don't sell directly to customers. So we do have Cisco authorized distributor that can actually sell these products through Cisco authorized distributors. Okay. So this is my last slide. I would like to invite my colleague from Cisco Vietnam to actually summarize what I've discussed so far, so that we can actually interface more in terms of any opportunities that we can discuss on our IP phone range. Okay, I would like to invite Lam Doan to represent Cisco Vietnam and address me. Thank you. Thank you, Eugene, for your presentation. Xin phép được chào các anh chị. Thì mình xin phép được giới thiệu tên lão là của Cisco Việt Nam. Thì qua bài trình bày của Eugene thì trước tiên mình cũng xin phép được cảm ơn các anh chị đã dành thời gian tham dự và để có cho Cisco có cơ hội để chia sẻ về một số dòng sản phẩm IP phone cũng như là giải pháp VoIP cho dòng Small Business. Thì như các anh chị cũng thấy qua cái bài trình bày của anh Eugene thì Cisco, các anh chị cũng biết là Cisco rất thành công trong giải pháp VoIP, đặc biệt cho mảng thị trường Enterprise, và hiện nay đang dẫn đầu thị trường cho Global ở vị trí rất cao trong thị trường VoIP. Thì để đáp ứng với một số những cái yêu cầu cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ thì Cisco cũng có dòng sản phẩm IP phone, một dòng Small Business. Thì như là anh Eugene có chia sẻ thì sau khi Cisco acquire mua lại Sibura, một trong những hãng chuyên sản xuất cũng như là nghiên cứu cái sản phẩm dựa trên là adapter cho vùng voice cũng như là các dòng sản phẩm chip phone. Thì với cái việc acquire Sibura thì Cisco cũng góp phần rất nhiều trong vấn đề là đưa chuẩn chip thành cái chuẩn của toàn cầu. Và như vậy thì với cái việc mà đưa ra cái dòng sản phẩm của Small Business, đặc biệt dòng sản phẩm cho dòng SBA, thì Cisco cũng muốn cam kết với các khách hàng cũng như là các doanh nghiệp rằng là với cái dòng sản phẩm thuộc dòng Small Business thì Cisco cũng có cái dòng sản phẩm đáp ứng được các yêu cầu hiện nay của khách hàng.
cũng như là cung cấp các sản phẩm với chất lượng và các dịch vụ không chỉ ở mức enterprise nhưng mà dành cho các small business. Và một lần nữa thì chúng xin phép được cảm ơn các anh chị đã dành thời gian cho Cisco Việt Nam. Thì biết các anh chị có câu hỏi gì cho anh Eugene về kỹ thuật cũng như là các sản phẩm của small business mà anh đã trình bày không ạ? Dạ vâng, thì trong trường hợp các anh chị còn câu hỏi hoặc là có thắc mắc hoặc cần yêu cầu hỗ trợ kỹ thuật gì thì các anh chị có thể liên hệ tại local Cisco Việt Nam tại Hồ Chí Minh hoặc là tại Hà Nội. Thì ở ngoài thì mình có để một số những cái thông tin để mà liên hệ, thì các anh chị cần gì các anh chị có việc liên hệ với lại team của bên Cisco Việt Nam để được hỗ trợ cách tốt nhất cho các anh chị, cho khách hàng của mình. Một lần nữa xin phép được cảm ơn các anh chị rất nhiều.